Hơn 14.000 ca COVID-19 tại 60 tỉnh thành, Hà Nội ghi nhận gần 500 F0 mới. Ngày mùng 1 tháng 12, Việt Nam ghi nhận 14.506 ca COVID-19 mới, tăng 540 ca so với ngày hôm qua. Trong tổng số ca mắc mới có 8.081 ca cộng đồng. Tính từ 16 giờ ngày 30 tháng 11 đến 16 giờ ngày mùng 1 tháng 12, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 14.508 ca nhiễm mới. Trong đó 2 ca nhập cảnh và 14.506 ca ghi nhận trong nước, tăng 540 ca so với ngày trước đó tại 60 tỉnh, thành phố. Có 8.081 ca cộng đồng, cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh 1.675, Cần Thơ 989, Sóc Trăng 757, Bà Rịa, Vũng Tàu 756, Tây Ninh 729, Bình Dương 642, Đồng Tháp 610, Vĩnh Long 585, Bình Thuận 584, Bình Phước 515, Đồng Nai 509, Cà Mau 507, Kiên Giang 479, Hà Nội 467, Bến Tre 419, Bạc Liêu 402, Khánh Hòa 365, Đắk Lắk 342, Hậu Giang 291, An Giang 244, Trà Vinh 240, Bình Định 234, Lâm Đồng 222, Tiền Giang 142, Thừa Thiên Huế 141, Hải Phòng 141, Bắc Ninh 106, Thanh Hóa 104, Đà Nẵng 99, Long An 82, Đắk Nông 82, Thái Nguyên 79, Nghệ An 78, Ninh Thuận 76, Hà Giang 68, Hưng Yên 67, Phú Thọ 64, Quảng Nam 56, Nam Định 52, Phú Yên 51, Quảng Ngãi 50, Gia Lai 47, Hải Dương 46, Hà Tĩnh 31, Thái Bình 30, Quảng Bình 29, Tuyên Quang 29, Vĩnh Phúc 26, Quảng Ninh 23, Yên Bái 22, Lạng Sơn 21, Hòa Bình 18, Quảng Trị 17, Kon Tum 15, Cao Bằng 15, Hà Nam 11, Bắc Giang 11, Điện Biên 8, Lào Cai 4, Sơn La 2. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 13.390 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 1.252.590 ca nhiễm, đứng thứ 35 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 149 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 12.707 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.247.358 ca, trong đó có 989.235 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 2 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua, Yên Bái, Bắc Kạn, các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh 472.133, Bình Dương 282.873, Đồng Nai 87.755, Long An 38.323, Tiền Giang 29.357. Về tình hình điều trị, trong ngày có 2.704 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 992.052 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.497 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 4.239 ca, thở oxy dòng cao HFNC 1.393 ca, thở máy không xâm lấn 177 ca, thở máy xâm lấn 674 ca, ECMO 14 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 30 tháng 11 đến 17 giờ 30 phút ngày mùng 1 tháng 12 ghi nhận 196 ca tử vong. Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 68, Đồng Nai 20, Bình Dương 19, An Giang 17, Tây Ninh 13, Kiên Giang 13, Tiền Giang 8, Đồng Tháp 6, Cần Thơ 6, Bạc Liêu 5, Bình Thuận 4, Long An 4, Vĩnh Long 3, Sóc Trăng 2, Bến Tre 2, Cà Mau 2, Hà Nội 1, Phú Thọ 1, Trà Vinh 1, Khánh Hòa 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 172 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 25.448 ca, chiếm tỷ lệ 2% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 33 phần 234 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 9 phần 49, xếp thứ 5 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 27 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 6 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 30 tháng 11 có 1.348.139 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm, như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 123.442.920 liều, trong đó tiêm một mũi là 71
736.491 liều, tiêm mũi 2 là 51.706.429 liều.